phiền ai đó ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày. Lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời, chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt tự tình lúc không giờ. Người ta vẫn nói sự nhạy cảm của con người đối với những điều nhỏ bé và thiếu nhạy cảm đối với những điều lớn lao là dấu hiệu của một loại rối loạn kỳ lạ. Chào mừng quý vị đã đến với Cái gì chị chào chị lấy sóng. Chào mừng quý vị đã đến với tự tình lúc không giờ cùng với anh sẽ đi vào trình. Đấy, em bị cái gì dưới đây? Nó không có thẳng. Cái thảm trải mà không có thẳng, cái tiệm cà phê này gian dối thiệt sự. Đây, Cái gì vậy? em phải trải cho nó thẳng. Em ghét mấy tấm chiếu trải mà không thẳng lắm. Nó có trải là mừng rồi. Rồi chưa? Tấm chiếu đã trải rồi phải không? Vâng ạ. Rồi tấm chiếu đã trải rồi. Bên đây cà phê cà pháo gì đó 0 giờ 12 giờ kêu ra cà phê. Chị thấy không? 12 giờ Chị thấy con Covid nó hại mình ghê chưa? chưa? Riết bây giờ ở tụ tập ở nhà không được, em chán đến mức mà vậy em biến cái phòng khách của em thành cái quán cà phê luôn. Rồi là coi như em kinh doanh tại gia. Hay là cà phê mang đi? Không có cho tụ tập quá 2 người. Nhưng mà tụ tập tám chuyện thì câu chuyện có thể mang đi. Nhưng mà ở nhà thì được. Đúng rồi. Mình tám chuyện ở nhà và mọi người mang câu chuyện đi. Mọi người không mang cà phê đi nhưng mà mang câu chuyện đi. Mà chị ở nhà hoài chị có nhớ em không? Không. Em có thể đoán được câu trả lời. Tại vì về khoảng cách địa lý chúng ta đâu có quá xa nhau đâu. Mình cũng có Facebook nè. Em cũng vậy. Chừng nào em đi cách ly đi rồi chị nhớ. Trời ơi, một cái tự tình lúc 0 giờ, một đợt quay một mình tôi 4-5 tập mà nhớ cái kiểu gì. Khán giả thích chị. Khán giả thích em thiệt không? Khán giả thích cái ác của chị. Không. Miêu có ác không? Có thể nói thẳng chút mà phải không? Nói thẳng chút thì mọi người thấy đau lòng mà phải không? Không, tức là cái cách kẻ mắt đó, cái mái tóc đó, cái môi giật giật và cái con ngươi long lên á, và cái tay đôi khi là như muốn vồ người ta. Nó không có ác chút nào hết. Không, thật sự là tất cả những cái này chỉ là những cái gia vị để phục vụ thị giác, để cho mọi người khi mà nghe một cái câu chuyện lúc 0 giờ thì ai cũng sẽ tưởng là cái show này của Trinh nó sẽ rất là buồn ngủ. Nhưng mà 0 giờ là những khi coi như là năng lượng quỷ quyệt biến hình. Có rất nhiều thứ đáng xem và rất nhiều câu chuyện giật gân đáng nghe. Và chỉ để dành nói ra lúc 0 giờ. Ôi, mà chị có thấy số 0 nó giống như mặt trăng lúc bị che không chị? Mây che đến mặt trăng hoặc là mặt trăng bị... Nếu mà mặt trăng bị che thì nó đâu còn là số 0 nữa. Đó là một số 0 tròn trĩnh và sáng quắc trên bầu trời. Đó là mặt trăng những khi không có mây đen. Ôi em ơi, vừa mới nói một câu rất là giống ở trong cái thoại, trong kịch bản mới của chị. Chị viết kịch bản mới à? Chị viết lại một số lời thoại. Cảm tác từ vẫn là mộng hào hoa. Ngôi sao nó lấp lánh được nhờ nó ở đủ xa. Nhưng trên bầu trời có hàng vạn ngôi sao sáng và tắt không ai nhớ tên ngoài các nhà chiêm tinh học. Duy nhất con nít 3 tuổi lên 5 vẫn có thể nhớ được vầng trăng. Đó là vì trăng là duy nhất và trăng phải chịu đựng cô đơn. Nếu anh không thể làm mặt trời để tỏa hồi quang của ánh sáng mặt trời trên mặt trăng đó, để trăng cứ vĩnh viễn phải chịu cô đơn trong đêm lạnh, hãy cam chịu là một vầng mây đen đắp cho vầng trăng khi mặt trăng của anh cần đi ngủ. Và tác phẩm có tên Vầng Trăng Cổ Nhạc. Phải không? HTV đòi bản quyền. Ủa vậy thôi. Thôi hôm nay có quá nhiều hình tròn trong một cái khung. Em thấy nè, cái lót đế cũng hình tròn, cái dĩa cũng hình tròn, cái nắp cũng hình tròn. Hay là tại vì mình bị cái bệnh ám ảnh bởi hình tròn? Và em thấy sao em thích sự trọn vẹn nhiều cái sự trọn vẹn quá. Em thích sự hoàn hảo. Em thích những cái gì mà nó ngay ngắn, nó không khiếm khuyết, nó chắc chắn, nó có chu kỳ và nó dễ đoán. Cái này thuật ngữ y khoa có cái tên để gọi cho cái bệnh này rồi đó. Bệnh gì? OCD hả chị? Control freak là những đứa lúc nào cũng mọi thứ theo đường ray à? Theo kiểm soát. Tiểu tiết, chili và cảm thấy rất là hài lòng trong một cái thế giới hoàn hảo tròn trịa. Nhưng mà ngay cả mặt trăng cũng đâu bao giờ tròn tuyệt đối. Mặt trăng tròn mà chị. Em thấy lúc nào người ta cũng vẽ như một cái con ba chứ. Nhìn lên trời xem. Are you sure? Và ngay cả trong cái ánh sáng của nó bao giờ cũng phải có một tí vẫn đục. Một viên ngọc đẹp là một viên ngọc phải có tì vết. Sao hôm nay lại gặp câu chuyện gì với lại một bạn nào bị hội chứng là tôn sùng sự hoàn thiện à? Chị nói mới đúng ha.
cái này tưởng là hình tròn nhưng thật ra nó rất là nhiều khía. Nó trông giống hình tròn thôi. Tách trà em tưởng là nó trong, thật ra nó còn có một cái gì đen đen ở trong nữa này. Đúng là mọi thứ chẳng thể hoàn hảo. Cái tấm chiếu này trải mãi nó cũng là một cái tấm chiếu mới trải thôi. Nhưng mà nhìn nó xô lệch thì có vẻ hay hơn. Những nếp nhăn trên áo chị nó sẽ đẹp hơn là nó thẳng băng. Giống như là vừa mới ngồi dậy khỏi giường, một tấm chiếu mà mới có ai đó lăn qua lăn lại đứng lên. Tất cả những tì vết đó nó là câu chuyện. Chị làm cho em nghĩ đến những cái điều xô lệch đấy. Em khá là xô lệch đó. Bây giờ là ban đêm. Trăng lên thì cảm xúc cũng lên. Ấy vậy mà có một bạn trẻ 18 tuổi trăng tròn nghĩ rằng thế giới này nên vận hành theo cách hoàn hảo nhất. 16 tuổi người ta mới gọi là trăng tròn, không có trăng nào tròn vào ngày 18 hết đó. Có một bạn trẻ 16 tuổi trăng tròn cộng 2 tuổi nói rằng mọi thứ nên là tròn quay, tròn hoàn hảo giống như chị Trác Thế Miêu vậy. Không phải là cái mặt, không phải cái mặt chị đã giảm cân rất tốt rồi, chị không cần phải lo ngại về điều đó. Ở đây là cái sự tròn trịa trong tính cách, cái sự balance, cái sự cân bằng. Có không? Nó có là fan lộn idol không vậy? Nó có lộn idol không vậy? Em không hề tự viết lá thư này, em phải đọc bằng chứng cho chị. Baby. Em chào chị Liên Hà Trinh. Chào thôi, nó có một chào thôi. Khi đặt tay lên bàn phím viết xuống những dòng này, thật lòng thì em đang rơi vào trạng thái rất hoang mang. Tết âm lịch của năm 2021 này là ngày em tròn 18 tuổi, em sẽ trưởng thành. Ít nhất trong mắt em là vậy. Em không biết có nhiều bạn đồng trang lứa sẽ gặp phải tình trạng như em không. Nhưng mà em càng lớn thì càng thấy mình cô đơn. Kèm theo sự cô đơn đó là cảm giác lạc lõng và thậm chí đôi khi là mất cả phương hướng trong cuộc sống. Cảm giác như vậy không có xảy ra liên tục, nó ngắt quãng và mỗi lần ập tới lại khiến em quỵ xuống và lòng em nặng nề, không thở nổi. Gia đình em vẫn rất thương em, nhưng dường như em lại chẳng đủ can đảm để mở lòng cho họ biết toàn bộ cảm xúc về bản thân. Em chỉ để lộ ra một phần nhỏ. Có lẽ vì tư tưởng của em và gia đình không giống nhau. Em sợ khi họ biết được những ý nghĩ không mấy lạc quan trong lòng em sẽ không nhận được câu an ủi nào, mà còn có khi bị tổn thương bởi lối nghĩ có phần truyền thống và gia giáo của họ. Sự nhạy cảm quá mức cần thiết của em đem lại cho em nhiều rắc rối, làm rạn nứt đổ vỡ các mối quan hệ và gieo rắc cho em quá nhiều nỗi lo. Kết quả là biến em thành một đứa nhìn bề ngoài á thì rất là đầm tính, nhưng suy nghĩ trong lòng lại vô cùng tăm tối và tiêu cực. Hơi lan man ngoài lề một chút, nhưng em muốn nói thần tượng lớn nhất của em là cô Trác Thúy Miêu. Em khâm phục cô lắm vì ở cô bớt nhấn cái chữ. Vì ở chị đau lòng. Đem sửa chữ cho. Vì ở chị ấy tồn tại những cô được rồi, bé 18 tuổi. Tồn tại những tư tưởng có lúc lại bay bổng, có lúc lại vô cùng sắc bén. Cô thương và nói về Sài Gòn xưa một cách đầy hoài cổ, nhưng vẫn có thể đanh thép lên án những vấn đề nhức nhối trong xã hội hay bắt kịp cuộc sống hiện hành của giới trẻ. Em ước giá mà em cũng có thể cân bằng giữa lý trí và đầu óc bay bổng của mình như thế. Dù chỉ một phần nghìn như cô thôi cũng được. Cái nhạy cảm của em có quá sai không? Khi nó cho em được những điều tốt, những bài học, nhưng đồng thời lại lấy đi của em nhiều mối quan hệ xung quanh, cũng như dũng khí của em trong cuộc sống à. Em sắp 18 tuổi tới nơi rồi. Con số tuổi đó càng lúc càng thúc ép em phải suy nghĩ lại, cố gắng moi móc ra những điểm sai trong bản thân mình. Và dường như càng cố gắng xới tung tâm trí lên để bới móc cho bằng được những con sâu sai quấy đó, em lại càng rối, càng cảm thấy hoang mang hơn nữa, chấm cảm. Và không có một lời tái bút nào. Nói xong hết hơi cái quên chào, quên cái tên luôn. 18 tuổi hả? Hồi em 18 tuổi em đang như thế nào Trinh? Em đang trong tiệm net cho audition. Em đang xem cái cú finish này nó có chuẩn không? Em sẽ làm ngược lại cái cú finish đó. Không, ta chơi audition ở trên Diamond Plaza. Chị và một con gấu bông cặp ở một bên nách. Mặc đồ rằn ri Harajuku, câu tóc buộc một chùm, tóc xù như thế này, kẻ mắt màu đen và nhảy vương lên đó. Run to you. That's me. Oh my god. Nói giỡn thôi chứ năm chị 18 tuổi thì Diamond Plaza chưa có. Em cũng đoán vậy. Nhưng mà khi mà tụi em đang chơi cái đó thì chị cũng vẫn đang chơi. Và chị mãi mãi là 18 tuổi. Tại thằng con chị nó chơi đua xe, chị ở ngoài chị chơi audition. Chị nhắc em mới biết là chị hơn em tới một giáp hơn. Ok. 2 giáp lận. Ban biên tập mình có thể đục bỏ cái đoạn này. Xin lỗi cô Trác Thúy Miêu. Sao? Vậy là cuối cùng thì em đang tận hưởng, em đang vui và em đang hồn nhiên năm em 18 tuổi.
Em thấy cuộc đời rộng mở, mây và tóc em bay trong chiều gió lộng. Trinh lúc nào cũng như vậy đó. Điều chị ghét nhất ở Trinh, trầm cảm lên em, cho nó sang. Cuộc sống này đầy rẫy những status, những cuốn sách dạy người ta phải vui, phải quậy lên em. Cuộc đời là màu hồng, quẳng em nó đi có mà nhớ, sống em hả có chị? nhớ hồi trước khi mà em lúc đó thì em đã là MC rồi. Lần đầu chị nhớ đó là lần đầu chị gặp em, thì cái năng lượng lúc nào về cái cô gái này cũng tất cả mọi thứ là up, giọng cao, giọng kim, nói nhanh, tất cả những gì thuộc tính dương, rất là năng động, mắt nằm sáng quắc lên, lúc nào cũng hào hứng. Em thấy kể tả giống tả con quỷ nhỉ? Dạ em không, em giống như là không giống như là một cái con tiểu tinh nhỏ nhỏ này. Đó, that's you, giống như một con sóc. Và em nhớ là anh Thành đã nói gì với em? Chậm lại. Yes. Đầm lại, hãy add thêm value, cho tăng thêm giá trị cho một cái lời nói mình thốt ra, một hành động, một cử chỉ của mình. Mọi thứ chậm lại sẽ dễ tin hơn. Mọi thứ khi chậm lại, khi mà có một cái giai đoạn chỉ là 1/10 giây của cân nhắc, của thấm và của phát ngôn trước khi phát ngôn ra, nó sẽ khiến cho cái từ đó trở nên có giá trị, đúng không? Và cho đến tận bây giờ thì em không có khả năng làm điều đó, tại vì em không thể thắng lại được, tại vì bây giờ đó đã là quán tính của em. Một khi em đã mở mồm em nói rất là nhanh. Thì cuối cùng thì chị chấp nhận điều đó, đó là cái dấu ấn rất riêng của Lê Hòa Trinh rồi. Và lúc nào em cũng vậy, cô gái lạc quan. Ngay cả những khi chị lò dò vào inbox hỏi em là em có ổn không thì em lừa rồi chị rồi, em lừa chị rồi, em lừa chị rồi. Nhưng mà thật sự ra em là thiểu số ấy. Chị hoặc là em không cho chị biết, hoặc là em tránh không thể hiện ra ngoài. Chứ còn cái độ tuổi từ 14, 15, sau 17 đến ngay cả 18 thì con người ta sẽ đi qua cái confusion rất dễ hiểu. Cái tuổi teenagers, cái tuổi làm loạn, cái tuổi ngơ ngác hoang mang. Đúng ra giá như là ở độ tuổi 13, 18 ở Việt Nam mình á, các bạn được như các bạn thanh niên đồng độ tuổi ở các nước khác thì cái độ đầm và cái tính xác quyết trong cuộc sống nó đã rất rõ rồi. Nhưng mà do cái cách ở của người Việt mình nó như vậy, cho nên 18 tuổi còn đi học, tức là các bạn vẫn là những tấm chiếu chưa được phép trải. Cái đó sẽ có những cái hoang mang. Cái phát triển tự nhiên bên trong thì đã đòi hỏi được trải nghiệm, nhưng mà cái kềm nén bên ngoài thì vẫn áp dụng cùng một công thức đối với các trẻ 12, 13 tuổi. Không phải là người ta càng lớn càng cô đơn đâu. Thật sự ra năm bạn 18 tuổi bạn cô đơn y như hồi bạn 12 tuổi thôi. Chỉ có điều là nhu cầu của bạn khi 12 tuổi không lớn bằng nhu cầu của bạn năm 18 tuổi. Năm 12 tuổi mình chỉ cần có bạn chạy chơi ở chuồng tắm mưa ai cũng được. Niềm vui của mình có nhiều khi là nhổ nước miếng trúng mặt thằng nhà kế bên. Nhưng năm mình 18 tuổi mọi thứ nó không còn đơn giản như vậy nữa. Tắm mưa thì phải có nhạc nền và nhổ nước miếng trúng mặt thằng kế bên, nhiều khi ước chi nó nhổ lại vô mặt mình. Sự tăng trưởng của nhu cầu trở nên phức tạp. Chứ còn sự cô đơn thì chúng ta cô đơn từ lúc sinh ra đến lúc chết đi, không lúc nào khá hơn cả. 2 triệu năm con người tiến hóa để cô đơn. Trích đèn vâu nha. Và có vẻ như là cô đơn giống như cái đôi hoa tai rất là xinh của Trinh bây giờ đang đeo. Cô đơn là một chút làm duyên làm dáng với đời nữa kìa. Bạn có bao giờ bạn cảm nhận thật thấu đáo chữ cô đơn chưa? Có thể tuổi 18 cảm thấy cô đơn là không ai hiểu được mình. Thật sự ra là tại vì mình chưa có năng lực phát ngôn ra cái confusion, cái bối rối bên trong mình. Mọi người xung quanh không đáp ứng với nỗi cô đơn của mình. Đó là tại vì mọi người đều đã đi qua hết và coi nó chuyện rất là bình thường như cân đường hộp sữa. Chỉ riêng con drama queen tuổi 18 thì cảm thấy là bi kịch của mình mới là vĩ đại nhất trên đời. Tất cả những con bé tuổi 18 đều tưởng tượng bản thân mình là nữ hoàng bi kịch vĩ đại nhất. Và đến bây giờ thì chị cũng vậy thôi. Cô cũng vẫn vậy. Chúng ta luôn có cái xu hướng là bi kịch của tôi nó mù mịt quá. Dựa trên thư của bạn thì cô bé có đang đau lòng không nếu cô bé quá là yêu cô Miu? Thôi cô Miu cứ nói thẳng nha. Cô Miu phát chán bọn nữ hoàng bi kịch mà chưa chịu trải đời. Bạn chưa có cửa để bi kịch đâu. Đập vỡ vỏ trứng đi rồi chúng ta sẽ nói chuyện bi kịch với nhau.
Còn bây giờ tất cả mọi thứ ok, enjoy it. Bạn đang đi qua cái giai đoạn khùng khùng điên điên á, nó chưa có gì rõ ra cái gì. 18 tuổi đúng theo ao ước nguyện vọng của phụ huynh thì 18 tuổi bạn đang xác định khoa thi, ngành thi, sự nghiệp. 18 tuổi theo các tiểu thuyết gia xác định cho bạn nó bắt đầu có mối tình học trò, một vài mối tình học trò đầu đời, xao xuyến đầu đời. 18 tuổi theo đám bạn bè khu ngầu đồng lứa ở trong trường xác quyết thì bạn nên mất trinh rồi. 18 tuổi theo bác sĩ và các luật sư phán quyết bạn có quyền quan hệ tình dục, nhưng mà bác sĩ nói là chưa nên mang bầu. Thế thì 18 tuổi làm gì đây? Khi mà mỗi người, mỗi ngành, mỗi nghề, mỗi đối tượng đều định nghĩa cho cái 18 tuổi của mình khác nhau. Bản thân mình thì không biết. Ok, bạn thích ngồi đó và tạo ra là một đám mây đen trong góc phòng, dọa nạt tất cả mọi người lại gần mình, như một cái cách mà một đứa trẻ sẽ làm bằng mọi cách để có ai đó đến, để lưu ý, để xuyên tay qua đám mây kia để nắm lấy tay bạn. Nhưng mà ấy ơi, bên trong đám mây đen của ấy á, nó chưa có một cái vấn đề cụ thể, nó chưa có một con người cụ thể, nó chưa có một cái hệ giá trị cụ thể để một bàn tay cùng sống, cùng tầng sống với bạn sẽ xuyên qua đám mây đó, nắm lấy tay bạn. Tất cả những gì bạn đang làm, hoặc ít nhất là cô Miu đang đọc thấy từ thư bạn, đó là cái đòi hỏi, cái nguyện vọng từ bên trong của bạn vang ra với thế giới. Và sau đó là một loạt complaint là thế giới không hồi đáp lại tôi. Trong khi nguyện vọng mà bạn đang thảy ra với thế giới đó, nó đang là một thông điệp không rõ lời. Nó chưa rõ lời. It's okay, ở tuổi này không có sao hết. Cứ tiếp tục ngơ ngác như vậy nữa đi. Một số công việc bận rộn sắp tới của bạn như việc thi tốt nghiệp, hoặc là môi trường mới, đại học hay cao đẳng chi đó, hoặc là làm gì đó nếu không phải đại học. Tất cả những cái đó nó sẽ xâm chiếm trí não của bạn. Đừng để nó xâm chiếm mạnh quá. Hãy nên nhớ, bên cạnh sự nghiệp, bên cạnh nhu cầu, bên cạnh tham vọng, hay bên cạnh kỳ vọng người khác đặt cho mình, ước mơ của mình là gì? Điều gì sẽ đánh tan đám mây đó? Một anh bạn nào đó ở cùng khối, ở khối trên hay là ở nhà bên sẽ đến chăng? Sẽ lại gần, liệu đám mây đó của bạn có tan đi không? Điều gì sẽ làm bạn nhoẻn cười? Bạn đang chờ đợi ai đến làm bạn nhoẻn cười? Hay bạn sẽ học cách exercise, tập thể dục cơ mồm và tự nhoẻn cười? Sau đó thế giới sẽ cười lại với bạn. Tuổi 18 có 1 tỷ thứ để tìm hiểu. Ôi, em chị tự vừa hỏi mới nói cái gì chị còn không biết nữa mà. Em tự hỏi là nếu mà em thu âm lại xong em tự gõ ra, em có thể phát thành một cái quyển sách tuyển tập nói với tuổi 18 tuổi hồng thơ ngây. Và ngay 18 thơ ngây con khỉ. Thôi mà em biết là dưới giọng văn của tiểu thuyết gia, một diễn giả, một nhà tư vấn tâm lý tạm thời trong chương trình Tự Tình, trông có vẻ sắc bén nhưng mà chị tỏ vẻ rất ngạc nhiên khi mà bạn nói rằng chị là một hình mẫu lý tưởng hoàn hảo cho sự cân bằng giữa lý trí và cảm xúc, thì chị rất là ngạc nhiên. Tại sao vậy? Tại vì tất cả mọi người đều biết rằng là chị cực đoan mà. Chị cực đoan bản năng. Và chị tôn thờ cảm xúc. Là hoặc ở cực này hoặc ở cực kia, hoặc là cái biên độ nó rất là lớn. Thật sự là bạn nói chị balance thì cũng không sai đâu. Chị là Libra, Thiên Bình. Dạ. Và chị là cái sign duy nhất, đó là cái đồ vật, chứ không phải là một con vật. Nó là cái cân. Yep. Thì khi mà mọi người nhìn vào Thiên Bình và thấy cái cân thì nghĩ rằng là cái người này rất là balance. Nhưng mà một cái cân mà nó đứng ở cái trạng thái như vậy, bạn thấy rằng là khi bạn đi ra ngoài chợ, bạn thấy cân thì bây giờ nó xệ bên này hoặc là xệ bên này. Vậy thì cái cân mà khi mà nó đang được như thế này, thật sự đó là ta không nhìn thấy cái dao động cực điểm của nó giữa hai đầu, giữa âm và dương, giữa lý trí và cảm xúc, để nó giữ cái thế này. Bạn có bao giờ bạn thử đi qua đi trên dây hay là đi trên cầu khỉ, có đúng là hai cái tay của mình lúc nào cũng phải như này để mình giữ thăng bằng á. Mình phải luôn luôn chuyển động hai cái tay, mình đi hai cái tay mình ngoe ngoẩy thì cũng là như vậy. Một người thăng bằng thật sự là một người luôn dao động một cách rất cực đoan giữa hai thái cực, lý trí và cảm xúc. Duy chỉ có một điều, ba mẹ thì thường nói với chúng ta là sao? Mình phải mang cái cảm xúc của mình ra, sống trên đời phải có cảm xúc, phải có tình cảm, nhưng cảm xúc nó phải tuân thủ các mệnh lệnh của lý trí. Ví dụ như lý trí mình nói rằng là no, mình sẽ không có chọn cái anh bạn này tại vì anh bạn này anh quậy lắm.
mình sẽ thích anh kia tại vì anh kia học cái ngành đại học này là sau này tương lai bền vững. Cái đó là cái lý trí nói. Xong lý trí ra lệnh với cảm xúc là: ê cảm xúc, lần sau mày thấy cái bạn mà học đại học mày nhớ đập tim thiệt là mạnh nha. Bạn đó đúng chỗ rồi đó. Thì nó bị, thật sự là nó bị sai công thức của mẹ thiên nhiên. Lý trí của chúng ta có thể hoạt động rất mạnh, rất sắc bén, nhưng kỳ thật nó đang phục vụ cho trái tim. Thì khi mà nó xảy ra như vậy mình sẽ cảm thấy thoải mái hơn. Tôi lại gần cái anh bạn mà quấy ơi là quấy, quậy ơi là quậy, nhưng không hiểu sao bản thú vị của mình lại gần, mình thấy tim mình đập. Ok, mình đi theo cái la bàn này, cái này mới là cái la bàn. Còn cái lý trí của mình nó lươn lẹo ghê lắm. Nó có 1 tỷ thứ lý luận với lý thuyết, 1 tỷ con người ngoài xã hội nhồi tùm lum lý thuyết vào đây. Bạn ấy nghịch nhưng mà bạn ấy có hiếu á chị. Whatever, nó nghịch kệ nó nhưng mà nó vui. Thì lý trí sẽ nói với mình là: e hèm, bộ tính lấy con nhà người ta hay sao mà mới 18 tuổi đã tính tới chuyện tương lai, sự nghiệp, sổ đỏ, sổ hồng nhà nó. This is the time, đây là cái lúc mà 18 tuổi là lúc để mình enjoy, lúc để mình trải nghiệm, lúc để mình biết nhiều loại người ở trong xã hội. Và sau này khi mình lớn lên thì mình sẽ thanh lọc ra là mình sẽ biết chắc cái loại nào không hợp với mình. Còn bây giờ là mình phải trải ra, xô lệch cũng được, trải ra, mà đừng trải ngu thôi là được rồi. Thì đó là khi lý trí phục vụ trái tim. Nghĩa là lý trí nó sẽ bảo vệ cho cái quyết định của trái tim, làm sao cho cái quyết định đó nó ít rủi ro nhất. Nhưng mà đi theo trái tim sẽ làm cho người ta hạnh phúc. Lý trí sẽ là thứ bảo đảm để cho cái cuộc chơi đi tìm hạnh phúc, đi tìm niềm vui đó, xác suất rủi ro nó thấp nhất. Thế thôi. Còn bản thân Miu thì có những lúc Miu nói chuyện người nghe giống như là lý trí lắm á, nhưng mà thật sự để phục vụ cái quyết định của trái tim. Ví dụ như chị có thể điên cuồng bảo vệ ra những thứ mà xã hội bảo là sai. Ví dụ như là một mối quan hệ lệch tuổi này nọ, và chị sẽ dùng lý luận cực kỳ tốt để bảo vệ điều đó. Thì rõ ràng ở đây là lý lẽ, lý trí của chị đang phục vụ cho trái tim. Ví dụ như là mọi người đều khen chị giỏi, và chị cũng không giấu cái việc là cái việc học của chị đứt đoạn đi. Và cái việc chị điên cuồng chị học và chị điên cuồng chị phải giỏi á, đó là vì chị biết là cái sức hút của chị nó nằm ở những thứ chị biết. Trên trái tim bảo với chị rằng là mình cô đơn quá, mình chả có ai đến với mình. Và khi mọi người đến với mình thì mọi người thường là không coi trọng lời mình nói lắm. Hồi nhỏ thì chị bị như vậy. Cái điều đó trái tim nó thổn thức, tức là nó thôi thúc là không, mình phải có cái gì đó thiệt là hay để gây ấn tượng với người ta. Mình phải nói ra một cái gì, mình phải có một cái nội hàm để người ta không quên được mình. Ví dụ như cái khuôn mặt chị là một cái khuôn mặt rất là nhạt nhẽo. Con người chị là một con người rất là nhạt nhẽo. Nếu mà là chị ngày xưa gặp một cái quên liền. Bây giờ gặp em ngủ không được. Đó em là nhớ chứ em sợ nha. Cái quá trình tập luyện của lý trí để phục vụ nhu cầu của trái tim. Thì không ai cân bằng hoàn hảo. Tại vì cái thứ mà để phục vụ cái thứ kia thì mình biết cái gì là chủ đạo. Chị không phải là một người cân bằng. Chị là một người cực đoan rồi, trời ơi. Tóm lại là bạn ơi, một tấm chiếu chưa từng trải còn tốt hơn là tấm chiếu không bao giờ được trải liêu. Nên bạn cứ thoải mái, cô đơn, thoải mái, mở lòng và quay trở lại với thiên bình cực đoan như là chị Miu á. Vậy thì chị nghĩ chị đã được tạo ra hay chị đã tìm thấy mình? Chị tìm đến các nguyên tố tạo ra chị. Chị có một cái định dạng từ nhỏ, từ khi chị 10 mấy tuổi như bạn, nhỏ hơn. Tìm ra những nguồn ảnh hưởng. Người ta vẫn thường nói với lại tuổi trẻ là hãy là chính bạn khỉ, mình đã là gì đâu mà là chính mình. Rồi trong khi tiếng Anh thì lại nói là I wanna be someone. Tôi muốn làm một ai đó trong xã hội. Người thì bảo là be yourself, rồi vậy thì be someone hay là be myself là nó loạn lên. Chúng ta là độ tuổi 10 mấy, chúng ta sẽ có những thần tượng, chúng ta sẽ có những nguồn ảnh hưởng. Chỉ có điều rằng là mình trung thành với những thần tượng, mình trung thành với những giấc mơ tuổi nhỏ đó của mình, cho đến khi mình lớn lên á, một cách nghiễm nhiên nào đó, từ trong con người mình hoặc từ trong số phận, mình sẽ tiếp cận những cái nguồn năng lượng sẽ cho mình cái thứ đó. Ví dụ như là nếu mà bạn thật sự thích chị, bạn thích chị ghê lắm ấy,
thì tự dưng bạn lớn lên, bạn đi làm hoặc là bạn kết bạn, bạn sẽ gần hơn với những người có năng lượng hao hao giống như chị. Và cái sự tác động qua lại đó, sau một thời gian bạn sẽ có một phần nào đó của Trác Mill. Không phải là từ Trác Mill phát ra mà là từ cái loại người, cái năng lượng giống như thế. Nhưng mà hiện thời bạn đang chưa xác minh là bạn thích cái cô này ở cái chỗ gì, sự sắc sảo hay là sự bay bổng. Bạn đang thích lối sống hoang dã của Mill, hay là bạn đang muốn có một cái lý trí để mà ai cãi mình cũng cãi lại. Thì bạn hiện thời bạn đang chưa phân biệt được cái điều đó. Còn chị thì mình không thể tự thiết kế nên bản thân mình được. Nhưng mà trái tim mình nó cứ lôi mình đi đến những nơi mà người ta bảo là xấu xa đừng lại gần đó. Nhưng mà mình biết là cái nguồn ảnh hưởng này là cái thứ tôi muốn để tạo nên một tôi về sau này như tôi mong muốn. Có thể nó có những cái tì vết, nhìn vô không hài lòng. Ví dụ như vừa rồi chị vừa mới cầm một điếu thuốc lên và chị đang nói chuyện với khán giả trẻ, rất có thể là những bạn đang mười mấy tuổi. Fine, it's me. Thì trên con đường tôi đi tìm tôi tìm cả những tì vết của tôi, và tôi hoàn toàn là tôi hài lòng với điều đó. Vậy bạn có sẵn sàng đi tìm cái điều bạn thích, nếu đó là một mặt trăng méo mó, nếu đó là một hình tròn không trọn vẹn, liệu bạn có hài lòng và hạnh phúc với nó không? Còn nếu bạn đi tìm một cái hình tròn vành vạnh trong đời sống, bạn đi tìm một cái cán cân thiên bình lúc nào cũng đứng thẳng tắp như vậy, thì nó không ở sẵn đó cho bạn. Nó không ở sẵn đó. Giống như câu chuyện của em kể, bạn sẽ tìm một nguyên tố gì đó để cân bằng hóa đời sống lại, hoặc khôn hơn là bốc cha nó cái cục cân bên kia, thế là không có cục cân nào ở trên cái cân cả. Bất cứ cách nào mình chọn, cái chính là trong từng thứ bạn chọn á, hãy làm chậm chậm thôi. Hãy tận hưởng cả cái lúc mình đang cô đơn nhất vào tuổi 18. Tận hưởng cái việc mà không nói chuyện được với gia đình. Tại vì bạn cho đó là một nỗi bất hạnh nè, thì tôi cho đó rằng là gia đình đang để yên cho bạn tự phát triển. Cái lúc này mà có quá nhiều tư tưởng đến từ bên ngoài, và gia đình tư tưởng của họ sẽ không giúp gì cho bạn. Họ đang quay tuổi 18 lại ở một cái góc riêng của tuổi 18 để tự hình thành các câu trả lời cho mình. Và nếu các câu hỏi của bạn đến giờ này vẫn chưa trả lời, thì Mill lại một lần nữa chúc mừng bạn tận hưởng điều đó. Tại vì bạn sẽ luôn đói khát câu trả lời. Việc đói khát câu trả lời sẽ cho bạn một sự hiếu kỳ, mà khi bạn bước ra cuộc đời bạn cứ hau háu câu trả lời của tôi ở đâu, người bạn phù hợp của tôi ở đâu, ai sẽ phá tan đám mây này của tôi, liệu cái kiểu mà drama queen của mình như thế này có một ngày nào đó thành công không, liệu mình có thể nổi bật bằng cách này không. Be a drama queen, be the best one. Nếu bạn muốn là drama queen, hãy là drama queen thu hút nhất, hấp dẫn nhất, thú vị nhất, và người ta muốn lại gần, phá tan đám mây của bạn. Và bạn sẽ cứ tắt đám mây đó để ngụy trang, cứ như thể tự vệ. Đến một ngày nào đó bạn không thích chơi trò chơi drama queen nữa, ok, vứt nó sang một bên, tôi sẽ chơi trò chơi cô gái giống như chị Lưu Hà Trinh cốt mát bạn cũng ở nhà. Tận hưởng tất cả, làm tất cả chậm chậm, đi đến tận cùng của nó. Khi bạn đã trải hết tất cả những thứ đó rồi, bạn không cần chọn lựa bằng lý trí. Cảm xúc, trái tim của bạn sẽ chọn giữ cái ảnh hưởng gì đọng lại, và những cái gì chỉ là nhất thời của tuổi trẻ, những thử nghiệm nhất thời của tuổi trẻ nó sẽ tự nó gạt lọc đi. Và tự nhiên cái tôi của bạn hình thành, chả giống ai, chả giống Mill, nhưng Mill tin rằng là bạn sẽ hài lòng với nó. Cảm ơn chị. Không chỉ là nói với tuổi 18, em nghĩ là đây cũng sẽ là những lời dành cho tuổi 28, 38, 48, bởi vì bất cứ năm nào chúng ta đều có những cơn khủng hoảng tâm lý vì một lý do ABC nào đó. Và nếu như bạn vẫn còn cảm thấy là mình là một hình tròn bị khuyết và rất là cô đơn với mảnh khuyết đó, thì bạn nên đọc quyển Mảnh Khuyết của Silverstein, thì chắc chắn bạn sẽ tìm thấy câu trả lời rất thú vị. Cũng chính là câu chuyện mà chị Mill đã miêu tả từ nãy đến giờ. Imperfect is perfect. Sự không hoàn hảo mới chính là điều hoàn hảo nhất. Mặt trăng sở dĩ có lồi, có lõm, có mảnh khuyết, chúng ta mới tưởng tượng được rằng có chú Cuội và chị Hằng, có con thỏ, có thỏ, có cà rốt. Câu chuyện của bạn và giá trị của bạn nó nằm ở tì vết đó nè. Mill đâu có giấu nè, trên mặt Mill có cái thẻ ngay đây nè, ngay đây luôn. Thì ai cũng bảo phá cái đó đi, nó it's my story, tôi có nguyên câu chuyện ở đây. Thật sự cũng chả vẻ vang gì đâu, đi ra ngoài đường kênh bị người ta đánh thôi. Nhưng mà là cái cảm giác là như thế nào là máu tràn đến nỗi mà mắt mình không nhìn thấy đường, như thế nào là vào lúc 2 giờ sáng cái số điện thoại bật lên trên môi mình nó sẽ là của ai. Đó là cái câu chuyện vĩnh viễn mình sẽ không bao giờ quên được, là qua cái màn nước mắt với máu á. Lần đầu tiên bị như vậy mà không biết cái mặt mình bị như thế nào, thì mình nhìn thấy ba mình
đứng ở ngay cửa trung tâm cấp cứu. Và điều đầu tiên ông làm không phải là quẹt máu hay là coi vết thương. Điều đầu tiên ông làm là kéo cái váy mình cho kín đáo lại, tại nó đang nằm trên băng ca. Thì chỉ cần một cái story như thế này, nhìn như là trên một bộ mặt có khiếm khuyết, nhưng mà cái câu chuyện của đêm hôm đó nó làm nên một phần con người của tôi. Tôi biết là tôi có thể ngông cuồng, ngu dại, đập phá bản thân như thế nào, nhưng khi bật thốt ra từ trái tim của mình biết trái tim mình hướng về đâu. Vậy thì mỗi tí vết của bạn là một bài học giá trị mà không ai học hộ bạn được. Và chỉ có bạn tốt nghiệp từ những bài học đó thôi. Vậy trân trọng nó đi. Hình tròn khuyết ạ. Tuyệt đẹp. Trời cũng khuya rồi, trăng cũng lên. Thôi về. Mây cũng che, chị đừng về. Hôm nay em không cho chị uống rượu mà uống trà. Ước gì không uống trà. Giờ này mà trăng lên mà chị đờn cho em nghe một bài hát cổ thì hay biết bao nhiêu. Anh Trăng nói hộ lòng tôi. Không, đờn thì không cần rồi đó, tại Trọng Lê giỏi vụ này lắm. Trọng Lê đi. Đêm như thế này mà phải có một anh chàng ngồi khẩy guitar rỉ rả chứ hả? Hát cái gì bây giờ nhỉ? Hát cho bạn. Tuổi 18 nổi loạn ha. Cái bài này là đến từ, bạn có thể đoán không? Không phải chỉ ở thế hệ của các bạn mới là nghe nhạc trẻ, nghe nhạc rock thôi. Từ gần nửa thế kỷ trước, Việt Nam mình đã có nhạc rock cho người Việt. Ban nhạc Phượng Hoàng là ban nhạc rock đầu tiên bắt đầu hình thành nên những đại nhạc hội của sinh viên. Lúc đó âm nhạc không dành cho giới hàn lâm nữa, mọi người tràn ra đường, mọi người bắt đầu mặc đồ hippie. Đại nhạc hội ở Sở Thú, đại nhạc hội ở trường La Sainte-Beuve, và ban nhạc Phượng Hoàng đã sáng tác ra những cái bài hát dành cho giới trẻ, nhạc rock nhưng đầy tính triết lý ở đó. Triết lý của thanh niên lúc bấy giờ là triết lý hiện sinh, bây giờ vẫn rất là phù hợp để cho các bạn ở độ tuổi 18, 19, 20 hiểu và nghiên cứu. Không cần phải nghiên cứu quá nhiều qua âm nhạc hoặc qua lối sống thôi. Cái gì mà ta đang trải nghiệm qua hiện tại, đến một ngày nào đó vừa đủ thì thôi. Cuộc tình nào vui đến lúc vừa đủ để ta vui đùa với một cuộc đời một chút xíu thì cũng hãy bình tĩnh. Tại vì hết vui rồi thì sẽ đến giai đoạn đọa đầy, cũng tận hưởng nó như khi cuộc tình đó đang vui. Tại vì đến một ngày nào đó ta sẽ thấy rằng là ta buộc phải nằm xuống và ngơi nghỉ. Tấm chiếu có trải đến mấy cũng có ngày cuộn lại. Lúc đó ta sẽ tiếc rằng tóc chưa xanh một lần nhưng tim thì đã mệt mỏi rồi. Vậy thì trước khi trái tim của bạn mệt, tận hưởng cuộc đời đi nhé. Nước mắt ấy đã lau khô rồi, đôi môi ấy đã quen tiếng cười. Cuộc tình cũ giờ xa ta rồi, người tình cũ giờ đã đi rồi. Tiếc nhớ mấy cũng thêm thừa, yêu đương biết nói sao cho vừa. Cuộc tình đủ để em vui đùa, đọa đầy đó giờ đã đến mùa. Chúng ta đang già đi khi tâm hồn còn quá trẻ, nên đã tự ngăn mình tận hưởng những hồn nhiên. Luôn âu lo thế giới nghĩ mình điên, khi thật sự đâu có ai tỉnh táo. Ta cứ sợ ngày bầu trời chao đảo, trong khi lòng đã không vững không đầy. Ta cứ sợ mất thứ đã trao tay, nên ích kỷ giữ trong lòng nhất nhất. Ta nghi ngờ thế gian không chân thật, khi chính mình còn giả dối với mình. Đừng hoang mang vì thứ chẳng đáng tin, thời gian đó đành nuôi lòng mình trước. Trong cơn gọi hồn đời nghe xa xôi lắm, tóc chưa xanh một lần nhưng tim nghe đã thương thân. Trong cơn gọi hồn đời nghe xa xôi lắm, gót chân đi chưa mòn đường tình này đã lơi dần.
Trong quan tài buồn hồn nghe thêm trống vắng. Tóc chưa xanh một lần nhưng tim nghe đã thương thân. Trong cơn gọi hồn đời nghe xa xôi lắm. Có chân đi chưa mòn đường tình nay đã lơi dần.